Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Bên cạnh những vai chính điển trai, xinh gái như Leon, Chris, Jill Claire thì Resident Evil còn nổi tiếng với những vai phản diện cực chất mà tiêu biểu là Albert Wesker. Mặc dù Capcom đã xác nhận cái chết của Wesker trong Resident Evil 5, nhưng không ít người vẫn mong mỏi sự tái sinh của gã trong các phần sau. Vậy Albert Wesker có gì thú vị mà dân tình lại thích thú với gã đến như vậy? Hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu tất tần tật về nhân vật này trong video ngày hôm nay nhé! Bạn thích xem livestream và 888 cùng streamer của Mọt Game, hoặc đơn giản là thấy Mọt thương hài nốt mỗi khi bị ma dí tuột quần, hãy đăng ký ngay kênh Mọt Game Stream. Ở đây chúng tôi sẽ stream đủ mọi thể loại game, từ giả lập đi bộ đến game gái đẹp, đến những game kinh dị. Đặc biệt có free cơm chó. Lưu ý, Mọt sẽ chỉ livestream trên kênh Mọt Game Stream thôi, nên đăng ký ngay, đăng ký luôn đi. Hẹn gặp các bạn vào 20 giờ thứ 3, 5, 7, Chủ nhật hàng tuần. Nếu có ai hỏi Mọt tôi về con trùm nào bá đạo nhất trong Resident Evil thì tôi không ngại ngần mà bầu chọn Albert Wesker. Lý do hết sức đơn giản là bởi vì dù chỉ ở dạng người thì gã vẫn không khác gì siêu nhân với sức mạnh, tốc độ vượt trội cùng khả năng phục hồi cực nhanh. Thậm chí trong đoạn cuối phần đấu trùm của Resident Evil 5, ngay cả khi đã biến đổi và mắc kẹt trong hồ dung nham rồi ăn 2 quả tên lửa vào mặt thì khá nhiều fan hâm mộ vẫn tin rằng hắn chưa thực sự chết, bất chấp việc Capcom xác nhận Wesker đã chết sau các sự kiện trong Resident Evil 5. Nhưng mà người ta vẫn muốn tin rằng gã trùm ấn tượng nhất dòng game có thể trở lại bằng một loại virus nào đó và có khả năng phục hồi trong tương lai, hoặc có thể tái tạo lại gã bằng các ADN đã được Umbrella lưu trữ chẳng hạn. Nếu các nhân vật chính như Ada Wong, Leon Kennedy hay Chris Redfield được bàn dân thiên hạ mong chờ về tạo hình hay về kỹ năng mỗi khi Resident Evil chuẩn bị ra mắt phiên bản mới thì quá bình thường rồi. Còn trường hợp của Albert Wesker thì có hơi lạ, bởi xét cho cùng thì gã vẫn chỉ là một vai phản diện. Tại sao lại có sự trông đợi lớn lao như vậy? Có phải vì Wesker là trường hợp đặc biệt nhất của nhân loại khi gã này sở hữu khả năng miễn nhiễm với Progenitor Virus và những biến thể sau đó như T hay là G Virus? Thậm chí trong Resident Evil 5, khả năng miễn nhiễm của Wesker mạnh đến mức khống chế được cả Ouroboros và chuyển hóa nó thành những siêu năng lực của riêng mình. Theo tôi thì chưa hẳn là như vậy, vì ẩn sau một vài nhân vật phản diện xuất chúng để những gương mặt như Leon hay là Chris thể hiện chủ nghĩa anh hùng cá nhân, Wesker còn có những động cơ mà nhiều người chưa biết đến. Để tìm hiểu thêm về nhân vật phản diện cực ngầu trong Resident Evil, hãy cùng Mọt xem lại quá trình hình thành và phát triển của nhân vật Albert Wesker này nha. Tiểu sử Albert Wesker. Đầu tiên, Mọt tôi xin được tóm tắt về cuộc đời và sự nghiệp của Albert Wesker để mọi người dễ hình dung và có cái nhìn tổng quát về nhân vật này. Tiến sĩ Albert Wesker sinh năm 1960 và mất năm 2009 theo dòng thời gian của cốt truyện chính là vào phần 5 của Resident Evil. Xuất thân của hắn là một chuyên gia công nghệ sinh học từng phục vụ trong quân đội Hoa Kỳ. Tuy nhiên hắn lại gây ấn tượng cho fan hâm mộ bằng khả năng chiến đấu phi thường hơn là trí tuệ ưu việt của mình. Sau nhiều lần thay đổi kịch bản đến từ Capcom, đến nay chúng ta có thể xác định rằng thân thế của Wesker được khởi đầu như một trong 13 vật thí nghiệm của Project W của bá tước Oswald E. Spencer. Rất ít người biết về quá khứ lẫn tên họ thật của hắn, bởi vì ngay từ khi còn bé, hắn ta đã bị các nhân vật của ngài bá tước tách ra khỏi cha mẹ và mang đến nuôi dưỡng tại Spencer Foundations. Về phần Project W thì đây là dự án nghiên cứu về thuyết ưu sinh. Trong quá trình nghiên cứu, các nhân viên của Spencer sẽ tìm ra cách nâng cao cả trí tuệ lẫn thể chất của một nhóm người ưu tú thông qua việc sử dụng Progenitor Virus, khiến cho các vật thí nghiệm đột biến có những tiến hóa rõ rệt. Tất nhiên, xác suất thành công là vô cùng thấp, bởi trong suốt dòng thời gian của Resident Evil, chúng ta chỉ thấy 2 vật thí nghiệm xuất hiện là Albert Wesker và em gái của hắn là Alex Wesker. Với tư cách là những vật thí nghiệm thành công nhất, Wesker có trí thông minh xuất chúng khi được nhận vào đại học từ rất sớm và tốt nghiệp chuyên ngành virus học vào năm 17 tuổi.
Một thiên tài luôn luôn được người ta săn đón, Wesker được Umbrella Pharmaceutical quan tâm và chính thức tuyển dụng vào năm 1977, và tại đây hắn được tham gia vào khóa đào tạo đặc biệt nhằm tạo ra các thiên tài máu lạnh, những kẻ quan tâm đến kết quả nghiên cứu khoa học và xem mạng người như là cỏ rác. Các lãnh đạo của Umbrella đã đánh giá mọi học viên đều không đạt yêu cầu, trừ Albert Wesker, dĩ nhiên rồi, và một kẻ khác là William Birkin, năm đó mới 16 tuổi. Bị nhồi sọ từ bé với những tư tưởng thượng đẳng của ngài Spencer, như tin rằng con người là một sinh vật chưa hoàn chỉnh, cần phải được cải tạo, tiến hóa và tái sinh. Thế nên khá là dễ hiểu khi Wesker dễ dàng tiếp nhận những tư tưởng vô nhân đạo của Umbrella. Tiến sĩ James Marcus, một trong những nhà đồng sáng lập của tập đoàn Umbrella, đồng thời cũng là giám đốc của Umbrella Pharmaceutical, đánh giá cao tiềm năng của cả hai nên cho họ trở thành nghiên cứu sinh trong dự án của mình. Tuy nhiên đó lại là một nước đi sai lầm khiến cho Marcus phải trả giá bằng cả mạng sống. Với trí tuệ siêu đẳng của mình, Wesker cùng Birkin đã nhanh chóng nhận ra thầy của mình đang nghiên cứu về thứ gì. Tuy nhiên, thay vì e ngại hay là phẫn nộ, họ đã lấy cắp thành quả nghiên cứu của Marcus giao nộp về cho Spencer. Hài lòng với kết quả đó, Spencer đã tác động Wesker lẫn Birkin trở thành chuyên viên cao cấp của phòng thí nghiệm Oakley. Trong quá trình nghiên cứu T-Virus và BOW tại Oakley, cả hai gặp nhiều trắc trở nên khi nhận lệnh ám sát Marcus từ Spencer vào năm 1988, họ rất háo hức thực hiện vì biết rằng ông thầy vẫn còn giữ lại khá nhiều kết quả nghiên cứu về T-Virus, thứ giúp cho họ tiết kiệm rất nhiều thời gian. Dựa theo kết quả nghiên cứu của Marcus, cả hai bắt đầu tạo nên những con Tyrant đầu tiên. Tuy nhiên do khả năng tương thích với vật chủ cực kém, tỷ lệ 1/10 triệu, nên dự án này đã bị Umbrella cho đình trệ cho đến khi có được chủng T-Virus giúp tạo ra Tyrant dễ dàng hơn. Và đầu năm 1990, Wesker cũng tạm thời rút khỏi công việc nghiên cứu tại Umbrella và gia nhập vào lực lượng quân đội Hoa Kỳ với tư cách là chuyên viên sinh học. Năm 1991, Wesker bắt đầu có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ Siberia nhập cư từ Indonesia và họ đã chia tay nhanh chóng sau đó. Thế nhưng hắn không biết được rằng cuộc tình chóng vánh này đã khiến cho cô gái họ Mueller đã mang thai, thậm chí sau đó sinh ra đứa trẻ mang tên Jack Mueller. Và đến năm 1996, lúc này Umbrella đã giải quyết xong các vấn đề nội bộ. Họ triệu tập Wesker trở về để biến hắn trở thành cơ sở ngầm trong đội STARS tại thành phố Raccoon. Thiên tài mãi mãi là thiên tài. Dù chỉ công tác thời vụ cho STARS với tư cách là gián điệp, nhưng chỉ sau 2 năm, Wesker đã trở thành đội trưởng đội Alpha, thậm chí còn được đánh giá cao hơn Enrico Marini. Tối ngày 24 tháng 7 năm 1998, Wesker chính thức phản bội STARS sau những sự kiện xảy ra tại dinh thự Spencer's. Trong quá trình thu thập dữ liệu chiến đấu của các BOW, Wesker gặp nhiều trắc trở như là bị Tyrant tấn công, nhưng điều này cũng chả khiến hắn mất nhiều thời gian để phục hồi. Tiếp theo, hắn bị hạn chế quyền truy cập dữ liệu bởi đại tá Vladimir, người thành lập UBCS, tổ chức lính đánh thuê dưới quyền quản lý của Umbrella, và AI Red Queen, khiến hắn không thể nào trộm được dữ liệu từ Umbrella. Thậm chí hắn còn phải đánh nhau với Lisa Travel một trận ra trò trước khi đào thoát khỏi căn biệt thự đang nổ tung. Sau đó Wesker được xem như đã chết bởi các nhân vật còn sống sót của STARS lẫn Umbrella, nhưng thực chất hắn vẫn âm thầm thực hiện các kế hoạch của mình. Quãng thời gian từ năm 1998 đến năm 2003 là giai đoạn Wesker phục vụ cho The Organization. Tổ chức đã gây ra sự kiện thảm họa zombie khi cho SFC tấn công vào đảo Rockford, hay gián tiếp làm bùng phát đại dịch sát sống tại khu vực Nam Mỹ lúc buôn bán với tay trùm thuốc phiện Javier Hidalgo. Trong những cuộc làm ăn của mình, Wesker không ít lần gặp lại các đồng đội cũ tại STARS. Tuy nhiên vì nhiều nguyên nhân khách quan lẫn chủ quan, lần nào y cũng để cho họ sống sót. Cuối năm 2003, sau khi nhiều lần tìm kiếm thì cuối cùng Wesker cũng đã chiếm được dữ liệu từ UMF-013, siêu máy tính của phòng thí nghiệm Oakley. Thứ được đại tá Vladimir lấy đi tại dinh thự Spencer từ 5 năm trước. Y đã cung cấp mọi dữ liệu hoặc ít nhất là các bản lưu trữ của UMF-013 cho chính phủ Hoa Kỳ, khiến cho Umbrella hoàn toàn sụp đổ. Từ năm 2003 cho đến khi bị Chris Redfield xử lý vào năm 2009, Wesker dành toàn bộ thời gian để cộng tác với TriCell, bên cạnh đó là kế hoạch phát triển virus Uroboros. Trong suốt cuộc đời của mình, có thể xem đây là giai đoạn Wesker sống thành thật nhất với bản thân. Hắn không cần phải đeo cái mặt nạ phúc cung tận tụy cho bất kỳ tổ chức nào, mà chỉ làm những việc mình cảm thấy đúng đắn. Theo ý nghĩa nào đó, Escalacioni là giám sát viên mà TriCell để lại bên cạnh Wesker, nhưng trong Resident Evil 5 có thể thấy mụ mê hắn như điếu đổ.
khiến cho Wesker chẳng khác gì thủ lĩnh tối cao của Tracell chi nhánh châu Phi vậy. Có thể thấy từ tiểu sử của Albert Wesker, gã phản diện này không chỉ tàn nhẫn máu lạnh mà còn có cái nhìn hoàn toàn khác về cái sự phát triển của nhân loại. Đâu đó trong hắn có những tham vọng về việc cải tiến loài người trở thành giống loài hoàn hảo. Chỉ có điều suy nghĩ và cách thức thực hiện quá cực đoan, giống như Thanos đã kiên quyết xóa sổ một nửa dân số thế giới vì mục đích cứu rỗi nhân loại vậy. Với trí thông minh thiên tài cũng như lý tưởng có 1 không 2 nên mỗi lần xuất hiện Wesker có một phong cách và thần thái không lẫn vào đâu được. Điều này khiến cho hắn trở nên khác biệt so với nhân vật phản diện khác. Với background và IQ khiến người khác đầy ngưỡng mộ như vậy, cứ ngỡ như Albert Wesker sẽ phải là một nhân vật phản diện có số má trong Resident Evil, hoặc chí ít thì gã cũng phải có một vai gì đó tươm tất, nhưng không. Có một bí mật mà ít ai trong số chúng ta biết được, đó là lúc đầu Albert Wesker chỉ được phát triển là một nhân vật nhỏ, nhưng có một bước ngoặt giúp hắn trở thành nhân vật phản diện thành công nhất trong series Resident Evil. Bước ngoặt ấy là gì ư? Mọt sẽ bật mí cho các bạn ngay bây giờ nha. Khởi đầu từ nhân vật siêu phụ suýt chút nữa được giao vai trùm cuối. Đạo diễn Shinji Mikami có thể là một thiên tài và những ai hâm mộ Ada Wong luôn biết ơn ông ấy vì đã thiết kế lại cô từ nguyên mẫu trong phim Nikita. Tuy nhiên fan của Albert Wesker thì có thể không cảm thấy như vậy vì ban đầu Mikami dự định sẽ thực hiện bản Resident Evil đầu tiên xoay quanh 4 nhân vật chính. Ông cảm thấy một cốt truyện mở rộng có thể ảnh hưởng đến nội dung chủ đạo và muốn tập trung miêu tả làm thế nào mà những người sống sót có thể rời khỏi dinh thự Spencer hơn là kể một câu chuyện đầy plot twist với những diễn biến phức tạp. Ngày nay chúng ta sẽ cho rằng suy nghĩ của Shinji Mikami là đơn điệu và thiếu đột phá, nhưng xin nhớ cho, vào năm 1995 thì suy nghĩ đó lại là xu hướng chủ đạo của rất nhiều nhà thiết kế game, chứ không chỉ riêng của Mikami đâu. Rất may mắn là sau đó Kenichi Iwao đã được tuyển mộ vào đội ngũ phát triển game và với tư duy sáng tạo đổi mới bay bổng của một nhà văn, ông cảm thấy cốt truyện cũ khá là đơn điệu nên quyết định sẽ mở rộng khai thác nội dung một cách đáng kể. Nhà văn cũng yêu cầu họa sĩ Isao Oshii thiết kế lại cho một số nhân vật để phù hợp hơn với cốt truyện mới và trong số đó có Wesker. Phần còn lại thuộc về lịch sử mà khi ai chơi game Resident Evil cũng biết nhân vật phản diện này nổi tiếng cỡ nào rồi. Vụ tham gia nửa chừng của Iwao cũng có nhiều chuyện để nói. Số là ban đầu Capcom tin tưởng giao hết quyền vào tay Shinji Mikami với hy vọng đạo diễn tài hoa sẽ mang lại điều gì đó thú vị. Tuy nhiên như đã nói, xu hướng chung của làng game thời gian ấy là cốt truyện đơn giản và tập trung vào lối chơi, nên Capcom đã không hài lòng vào bản phác thảo của Mikami. Nhưng những nhà lãnh đạo của Capcom lại tin rằng tương lai của trò chơi điện tử phải dựa trên một cốt truyện sâu sắc nên tuyển dụng Kenichi Iwao và trao cho ông vai trò quan trọng tương đương với đạo diễn, dù biết chắc chắn điều đó sẽ gây xung đột với Mikami. Rõ ràng là Capcom đúng vì hai người đàn ông tài hoa gần như ngay lập tức tỏ thái độ bất đồng với nhau trong công việc, cả về trong cách xây dựng nội dung lẫn trong tổng thể các triết lý về cuộc sống đằng sau cốt truyện. Iwao muốn theo đuổi một cốt truyện kinh dị có nội dung phức tạp pha lẫn chất khoa học viễn tưởng. Dĩ nhiên toàn bộ cốt truyện sẽ được hé lộ dần trong những manh mối rải rác mà người chơi thu thập được trong quá trình trải nghiệm. Trong khi đó, lòng trung thành với tư duy chủ đạo lúc bấy giờ, Mikami tin rằng một cốt truyện phức tạp có thể ảnh hưởng đến trải nghiệm của người chơi và muốn nó phải được giới hạn trong khuôn khổ với một câu chuyện theo phong cách Mega Man, chạy, ngắm, bắn, tựa game đang rất thành công của Capcom. Khi cả hai trình bày ý tưởng của mình, dĩ nhiên Iwao đã thu hút được sự quan tâm của cấp trên với nội dung kịch bản hấp dẫn, chia tách nội dung về Chris Redfield cùng Jill Valentine ra 2 phần riêng biệt cùng với những tình tiết mở rộng cho câu chuyện. Sức sáng tạo của văn sĩ này bay bổng đến mức ông lên ý tưởng về 4 chủng virus sẽ được Umbrella tạo ra, gọi chung là Clay Virus. Tuy nhiên, phần cơm thêm hứa hẹn này đã bị hủy bỏ khi Capcom lựa chọn kịch bản của Noboru Sugimura cùng các thành viên của nhóm Flagship để sử dụng cho Resident Evil 2 và sau đó là Code Veronica. Và từ bản Code Veronica trở về sau, Progenitor Virus sẽ đóng vai trò chủ đạo như virus mẫu để phát triển các chủng khác cho đến Resident Evil 5. Trở lại với vấn đề chính nào, Wesker ban đầu chỉ là một vai phụ kiểu như người qua đường A, diễn viên quần chúng B. Sau khi kịch bản của Iwao được Capcom duyệt, y mới trở thành điệp viên của Umbrella, kẻ có nhiệm vụ dẫn dắt đội Stars Alpha đi giải cứu nhưng mà thực chất là lừa họ đến dinh thự Spencer để chiến đấu với những con quái vật khát máu và thu thập hiệu quả của các vũ khí sinh học. Tuy nhiên đây chỉ là phần nổi của tảng băng chìm dày tới 3 lớp.
Lớp thứ nhất chúng ta vừa biết được, trong khi lớp thứ hai là phá hủy phòng thí nghiệm tại dinh thự Spencer và thu hồi các mẫu vũ khí sinh học cho Umbrella. Thế nhưng mục tiêu cuối cùng của Wesker lại là phản bội Umbrella và giao dữ liệu cho phe thứ ba. Ở cuối trò chơi, kẻ phản bội sẽ bị giết bởi trùm cuối là Tyrant hoặc là Chimeras. Khi phần tiếp theo, lúc này còn mang tên Biohazard 1.5, đang trong quá trình phát triển, người ta còn dự tính biến thi thể của Wesker trở thành một phần của trùm cuối mang tên Gongoda. Trong ý tưởng đầu tiên do Hideki Kamiya soạn thảo, những người sống sót sẽ phải chiến đấu với boss Gongoda tại dinh thự Spencer, lúc này chỉ còn là đống đổ nát. Tuy nhiên, cùng với việc Noboru Sugimura viết lại kịch bản, mọi thứ đã thay đổi, bao gồm cả số phận của Ada Wong lẫn Albert Wesker. Nhìn chung lúc này Wesker đã có cho mình một cốt truyện được xây dựng tương đối ổn thỏa, bất chấp việc hắn chỉ là vai phụ trong game. Trở thành siêu nhân dưới bàn tay Flagship nhưng vẫn chỉ là vai phụ. Với cơ bản thì Flagship là công ty con của Capcom, được thành lập vào tháng 4 năm 1997 với mục đích cải thiện khả năng viết kịch bản của đội ngũ sản xuất game. Như đã đề cập ở trên, dù Resident Evil rất thành công nhưng hậu quả mà nó để lại cũng không hề nhỏ khi gây ra xích mích giữa hai con người tài hoa là biên kịch Kenichi Iwao cùng đạo diễn Shinji Mikami. Để tránh tình trạng đó tái diễn, đặc biệt khi chứng kiến hiệu quả công việc sau khi Noboru Sugimura viết lại kịch bản Resident Evil 2, Capcom quyết định tạo ra Flagship để chuẩn hóa cũng như nắm bắt kịp thời các xu hướng mới trong lĩnh vực trò chơi điện tử, đặc biệt là mảng biên kịch. Flagship tồn tại trong khoảng 10 năm, từ năm 1997 đến năm 2007 trước khi sáp nhập trở lại vào Capcom. Sau một năm thành lập, Flagship đã nổ phát súng đầu tay gây chú ý khi thực hiện kịch bản cho tựa game Code Veronica. Trong sản phẩm này, nhóm quyết định sẽ nâng cấp cho Wesker khi biến hắn ta từ một người bình thường trở thành siêu nhân để làm vai phụ cho trùm cuối Alexa Artsforce. Và để hợp thức hóa cho việc này, nhóm sáng tạo đã cho Wesker nhiễm virus tại một thời điểm nào đó trước khi hắn bị con Tyrant tấn công, đồng thời để y giả chết nhằm qua mặt các thành viên còn sống của đội STARS, cũng như trong Code Veronica, Flagship đã cho Wesker gia nhập The Organization, tổ chức mà Ada Wong cũng đang phục vụ theo kịch bản của Resident Evil 2. Vai trò của y trong phần này cũng được định danh như chỉ huy cấp cao của SCF, lực lượng bán quân sự do The Organization điều khiển. Dưới sự dẫn dắt của Albert Wesker, SCF đã tấn công vào căn cứ của Umbrella tại vùng đảo Rockford nhằm đoạt lấy T Veronica virus, được xem như là lấy công chuộc tội sau phi vụ thất bại tại phòng thí nghiệm Oakley. Vào năm 1998, trong giai đoạn Code Veronica được sản xuất, đội ngũ biên kịch tại Flagship cũng đã bắt đầu lên kế hoạch cho kịch bản Resident Evil Zero. Với sự thành công của Code Veronica, khi giải đáp những bí mật đằng sau Edward Ashford, một trong những nhà sáng lập Umbrella, Resident Evil Zero tiếp tục được đội ngũ biên kịch thiết lập nội dung xoay quanh James Marcus, một nhà sáng lập khác. Từ Edward Ashford cho đến James Marcus, Flagship đã chứng tỏ tham vọng to lớn khi muốn kết nối thêm vào cốt truyện những chi tiết bên lề, nhưng không kém phần quan trọng như câu chuyện về hai gia đình Beasley và Henry. Cho đến thời điểm này thì Albert Wesker tuy vẫn là nhân vật phụ nhưng dù sao đi chăng nữa cũng đã có chỗ đứng trong diễn biến cốt truyện chung của vũ trụ Resident Evil. Theo ý định ban đầu của các biên kịch tại Flagship, Resident Evil Zero sẽ là phần game giới thiệu chi tiết hơn về quá khứ của kẻ phản diện này. Những thông tin còn mơ hồ hoặc chưa có lời giải đáp về hắn từ Code Veronica cũng được game thủ khám phá trong quá trình trải nghiệm Resident Evil Zero. Đáng tiếc thời gian phát hành của tựa game này lại bị trì hoãn quá lâu, dẫn đến việc mọi thứ đều được công bố trước trong DVD, gom thêm có trả phí Wesker Report. Lần xuất hiện đáng quên trước khi chính thức trở thành boss cuối. Nếu Resident Evil 5 đánh dấu sự chuyển mình mạnh mẽ của Albert Wesker khi trở thành vai phản diện chính và không phải hát lót cho bất cứ kẻ nào, thì màn xuất hiện trong Resident Evil 4 lại khá buồn thảm. Công bằng mà nói thì chính Resident Evil 4 đã đóng vai trò là bước đệm quan trọng cho Wesker trước khi lột xác trong phần 5. Tuy nhiên, phương thức mà Capcom cho gã xuất hiện trong minigame Separate Ways lại khiến cho fan chẳng hài lòng tí nào. Ngay từ đầu trong bản dựng Castle của Resident Evil 4, thiên hạ đã mừng thầm vì sự xuất hiện của lực lượng SCF và người ta đã trông chờ sự xuất hiện với vai trò là trùm cuối của Wesker trong một phiên bản chính chủ Shinji Mikami từ quá lâu rồi. Thế nhưng khi Resident Evil 4 ra mắt chính thức, hóa ra nhà sản xuất lại cho fan ăn dưa bở khi toàn bộ trò chơi là câu chuyện ngôn tình trá hình giữa Leon S. Kennedy và Ada Wong.
Kèm theo đó là màn trông trẻ đi bụi bất đắc dĩ với sự tham gia của vai nữ phụ siêu nhàm chán Ashley Graham. Tất cả những gì mà người ta có thể thấy về Wesker chính là những đoạn phim cắt cảnh khi Leon Kennedy cho rằng có thể Ada đang làm việc cho Wesker hoặc Jack Krauser để bày tỏ sự trung thành với gã. Chưa hết, những ai cố gắng chơi cho xong phần game chính để mở khóa Separate Ways hóng được điều khiển Wesker lại bị lừa thêm cú nữa khi phát hiện hóa ra hắn chỉ là một NPC. Trong quá trình phát triển kịch bản cho Resident Evil 5, Wesker cũng không quá thoải mái trở thành trùm cuối. Bạn còn nhớ tổ chức S đã từng tiết lộ trong Resident Evil 4 chứ? Đó là tên viết tắt của Seashell, tập đoàn mà Wesker đảm nhận vai trò cấp dưới và phải báo cáo mọi việc với Isola Gioni, thư ký đặc biệt của CEO. Trong quá trình sửa đổi kịch bản, Seashell được đổi tên thành Tricell và Albert Wesker cũng được nâng tầm trở thành kẻ lãnh đạo của chi nhánh Tricell tại châu Phi. Mặc dù về lý thuyết, quyền hành của anh ta vẫn thấp hơn mụ thư ký Isola Gioni. Dù vai trò có sự thay đổi, nhưng cái chết của gã dưới tay lực lượng BSAA vẫn tuân thủ theo kế hoạch đã định. Tuy nhiên ban đầu, sự kết thúc của trùm cuối không hoành tráng như chúng ta đã biết. Một số phát thảo ban đầu có thể thấy Wesker sẽ bị Shiva Aluma kết liễu bằng cách dùng một khẩu súng lục bắn vào đầu. Những ý tưởng khác cũng được đề xuất như là Chris Redfield và Aluma sẽ thổi tung hắn bằng những quả tên lửa từ máy bay trực thăng. Cuối cùng, sau nhiều tranh cãi về màn chào tạm biệt xứng đáng cũng như sự tôn trọng cần thiết dành cho kẻ đã phấn đấu cả đời để được nhà sản xuất sắm lên vai trùm cuối, cả biên kịch quyết định rằng họ sẽ để cho Wesker tự cấy Ouroboros vào người, biến hình và sau đó bị hạ trong hố dung nham núi lửa đang phun trào, cùng 2 quả tên lửa bay thẳng vào mặt. Trong các phiên bản Resident Evil được phát hành, Wesker đã trải qua nhiều thay đổi đáng chú ý trong quá trình phát triển nhân vật. Ở Resident Evil Umbrella Chronicles phát hành vào năm 2007, vụ sống sót lạ kỳ của gã sau khi bị con Tyrant xiên chả được giải thích rằng trước đó hắn đã tự tiêm mẫu T-Virus đặc biệt cho William Birkin cung cấp. Tuy nhiên trong Resident Evil 5, Albert Wesker lại được chỉnh sửa quá khứ khá là nhiều. Theo đó, y là một trong 13 đứa trẻ thí nghiệm trong dự án W. Wesker, được nuôi dưỡng đặc biệt để chứng minh học thuyết lý tưởng của ngài bá tước Oswald E. Spencer. Và ngay từ khi chào đời, chúng được cung cấp môi trường ăn ở, sinh hoạt, giáo dục cao nhất. Cuối cùng sẽ được tiêm mẫu T-Virus đặc biệt để trở thành một trong những giống loài ưu việt hơn và có thể ảnh hưởng đến xã hội loài người theo lý tưởng của Spencer. Chúng ta sẽ không gặp những đứa trẻ này xuất hiện trong game ngoại trừ 2 cái tên Albert Wesker và Alex Wesker. Kẻ xuất hiện trong Resident Evil Revelation 2 2015 và Resident Evil Resistance 2020. Từ những gì mà cả hai đã thể hiện cho thấy bọn họ có đầu óc cực kỳ là thông minh, cùng niềm tin mù quáng vào thuyết ưu sinh. Có thể thấy rõ nhất qua kế hoạch của Wesker trong Resident Evil 5, bởi thực tế Ouroboros là một thí nghiệm ưu sinh nhằm xóa sổ tất cả những người không thể thích nghi với virus thay vì trở thành vũ khí sinh học. Sau tất cả thì Albert Wesker hay Trent mới là trùm cuối trong Resident Evil. Nếu bạn là một fan thực sự cứng của dòng game Resident Evil thì có lẽ bạn đã biết đến cái tên Trent. Thực tế thì nhân vật Trent chưa từng xuất hiện lần nào trong series Resident Evil, tuy nhiên gã lại là một trong số những nhân vật đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong bộ tiểu thuyết cùng tên. Tuy nhiên, trước khi tìm hiểu thêm về kẻ phản diện còn ác hơn cả Albert Wesker, chúng ta hãy cùng làm rõ một số vấn đề với nhau như sau. Đầu tiên, nếu tra cứu, các bạn sẽ thấy bộ tiểu thuyết Resident Evil The Umbrella Conspiracies do nhà văn S.D. Perry sáng tác và được phát hành vào ngày 23 tháng 9 năm 1998, tức là cùng năm với Resident Evil 2. Có thể bạn sẽ thấy rằng đây là tác phẩm ăn theo game chứ không phải là tiểu thuyết gốc, nhưng thực tế thì ngược lại. Sau phần game đầu tiên hết sức thành công, Capcom muốn quảng bá mạnh mẽ cho phần 2 sắp ra mắt nên thuê người viết tiểu thuyết về thế giới của Resident Evil. Sau quá trình lao động sáng tạo miệt mài, bộ tiểu thuyết gồm 7 phần nói về nội dung bao trùm các sự kiện từ Resident Evil Zero tới Code Veronica đã được ra đời. Trên những trang sách, tác giả tha hồ cho trí tưởng tượng bay cao bay xa, thế là nhiều sự kiện cũng như nhân vật được thêm vào để mạch truyện thêm lôi cuốn. Tuy nhiên các nhà biên kịch khi tham khảo tác phẩm để chuyển thể thành trò chơi không thể bê nguyên si vào được, thế nên sẽ có những sự kiện và nhân vật sẽ được lược bỏ đi và Trent là một trường hợp như vậy. Thực sự thì Trent chỉ là biệt danh, còn tên thật của hắn là Victor Darius. Bố mẹ của Trent là ông James Trenton Darius và bà Helen Black. Cả hai vợ chồng đều là nhà nghiên cứu ngây thơ làm việc cho tập đoàn Umbrella. Ngây thơ vì họ thực sự là những nhà nghiên cứu khoa học chân chính được Umbrella thuê để nghiên cứu các công trình ứng dụng về y tế thuốc men, đúng với cái vỏ bọc công ty dược phẩm mà tập đoàn này tạo nên.
Cả hai vợ chồng nhà Darius đều không biết chút gì về những nghiên cứu tuyệt mật bên trong Umbrella, cũng như toan tính đen tối của ban giám đốc. Họ đã ứng dụng các công nghệ của Umbrella, có thể bao gồm các tài liệu về T-Virus mà không hay biết, để tạo ra một hợp chất giúp phục hồi mô tế bào một cách thần kỳ. Nghiên cứu này bước đầu đã thành công và mở ra cơ hội có thể cứu sống được rất nhiều người khi vết thương cực nặng có thể phục hồi nhanh chóng nhờ hợp chất này. Hai vợ chồng đã nộp báo cáo về công trình này cho ban giám đốc để xin được tiếp tục nghiên cứu mở rộng. Tuy nhiên Umbrella lo ngại rằng nếu mà công trình này thành công, họ sẽ thất thu lớn vì căn bản nó sẽ là thứ thuốc tiên, chỉ cần dùng một lần là khiến người ta không cần đến bất kỳ loại dược phẩm nào khác nữa. Nói cách khác, con người mà khỏe mạnh mãi mãi thì thuốc men sản xuất ra, bán cho ai? Chính vì vậy, Umbrella đã âm thầm giao cái nghiên cứu này cho một tài năng khác có tầm nhìn phù hợp hơn với định hướng của công ty là William Birkin. Đam mê nghiên cứu, tài giỏi và sẵn sàng đi theo mọi đường lối của Umbrella, Birkin nhanh chóng trở thành ứng viên thay thế cho vợ chồng Darius. Để xử lý tất cả các rắc rối có thể phát sinh, Umbrella dàn xếp mọi thứ thông qua một vụ tai nạn hỏa hoạn. Vợ chồng Darius cùng 3 nhà nghiên cứu khác bị thiêu chết. Kéo theo đó là tất cả các thông tin mà Umbrella cần che giấu, cũng như mở đường cho Birkin bước lên chức vụ cao cấp thay thế cho những kẻ vừa thiệt mạng. Và mọi việc đều tốt đẹp, trừ việc Umbrella đã không biết hoặc bỏ quên Victor Darius, con trai của vợ chồng Darius đang được gửi đi học nội trú trong thời gian xảy ra tai nạn. Biết được sự cố có liên quan đến gia đình mình, Victor thề sẽ trả thù và bắt đầu lên kế hoạch của mình. Trong nhiều năm trời, Victor đã chuẩn bị tất cả mọi thứ cho mục tiêu cuối cùng là phá nát tập đoàn Umbrella. Hắn âm thầm tìm hiểu những thứ cần thiết, rèn luyện những kỹ năng cần thiết phải có, tạo lập các mối quan hệ có ích sau này. Victor cũng bắt đầu xóa bỏ thân phận cũ để tránh bị bại lộ, đồng thời tạo nên một nhân thân mới và lấy cái tên Trent, lấy từ chữ đệm trong tên bố của mình. Sau khi tốt nghiệp đại học, Trent đã vận dụng các mối quan hệ cùng tài năng và sự thông minh xuất chúng của mình để gây sự chú ý với Umbrella. Hắn được nhận vào làm trong tập đoàn và nhanh chóng chiếm được sự tin tưởng của các quan chức cấp cao trong ban giám đốc. Trent sau đó đã được dùng như một kẻ dọn dẹp chuyên đi xử lý các công việc cơ mật và tất nhiên cũng không sạch sẽ cho tập đoàn Umbrella. Sự thông minh, quyết đoán, lạnh lùng, mưu trí và bất chấp mọi thủ đoạn vốn được hắn rèn luyện để đối phó với Umbrella, nay được dùng để phục vụ tập đoàn nhằm leo lên vị trí cao hơn. Sau thời gian hoạt động ở vị trí có thể bị thủ tiêu bất kỳ lúc nào để bịt đầu mối, Trent leo lên được ghế lãnh đạo Umbrella và trở thành người có quyền lực trong ban giám đốc. Và từ đây giai đoạn mới của kế hoạch được thực thi. Trent âm thầm và cũng rất thận trọng, cung cấp các thông tin cho nhiều phía để chuẩn bị cho sự sụp đổ của tập đoàn mà hắn đang làm việc. Albert Wesker chỉ là một con chốt thí trên bàn cờ rộng lớn của Trent. Trong tiểu thuyết, Jill Valentine xuất hiện lần đầu khi cô đang đến buổi họp khẩn cấp do Star triệu tập. Trong cuộc họp, Jill biết được tin đội Bravo phải đi điều tra các vụ án giết người ăn thịt trên dãy núi Arklay nhưng đã mất liên lạc. Sau đó, Trent đã xuất hiện một cách bí ẩn trong phòng thay đồ để gặp riêng Jill và đưa cho cô tập tài liệu về dinh thự cũ nằm trên dãy Arklay cùng một số cái tên có liên quan. Có thể thấy chỉ nội việc hắn ta có thể tự do vào phòng thay đồ của đội đặc nhiệm tại sở cảnh sát Raccoon cũng đủ thấy đây là một nhân vật không hề đơn giản rồi. Trong lúc này, Trent cũng đã âm thầm đổi phe khi bắt tay với The Agency, một tổ chức bảo mật bao gồm một số công ty cạnh tranh với Umbrella. Sau khi nhận thấy được tiềm năng đáng kinh ngạc của Albert Wesker, hắn đã đích thân giải cứu tên đội trưởng phản bội này trước khi dinh thự Spencer nổ tung ở cuối phần Resident Evil 1. Thuyết phục được Wesker làm việc cho The Agency, Trent sắp xếp để hắn được chữa trị, đồng thời cường hóa cơ thể bằng một loại T-Virus đặc biệt. Chi tiết này trong tiểu thuyết là tiền đề để giúp các nhà biên kịch của Flagship mạnh dạn biến Wesker trở thành siêu nhân trong Code Veronica. Mặc dù chưa bao giờ thừa nhận công khai, nhưng trong thâm tâm Wesker cũng vô cùng kiêng dè Trent vì mối quan hệ rộng rãi cùng trí thông minh cực kỳ đáng sợ của hắn. Đó là những điều đáng suy ngẫm vì thực tế bản thân Albert Wesker cùng William Birkin khi còn là bạn học đã nhận xét về nhau như những thiên tài rồi. Sau khi bộ tiểu thuyết kết thúc, tập đoàn Umbrella sụp đổ và kế hoạch lớn đã thành công. Trent tiếp tục hoạt động âm thầm như một đối tác của The Agency, nhưng từ đó không có thêm bất cứ thông tin gì về hắn được tiết lộ. Nhìn chung, việc biến một tác phẩm văn học thành điện ảnh hay trò chơi điện tử chưa bao giờ là công việc dễ dàng cả. Chuyển thể từ A tới Z kiểu gì cũng có người kêu là lười sáng tạo, nhàm chán thế, nhưng lược bớt mất chi tiết hay, thêm thắt nội dung thì lại có kẻ gào lên là không tôn trọng nguyên tác. Thế nên việc một trùm phản diện siêu cấp như Trent đến giờ phút này vẫn chưa từng xuất hiện trong bất cứ phiên bản game Resident Evil nào là điều hoàn toàn có thể hiểu được.
Nó cũng tương tự như việc Capcom cố tình quên G-Virus sau khi phát hiện tính năng của chủng loại này quá là bá đạo, không thể xây dựng một cốt truyện game hợp lý vậy. Nhưng dù sao thì các fan hâm mộ cũng không cần đánh mất hy vọng, bởi Capcom vẫn tiếp tục phát triển dòng game Resident Evil kể từ sau Code Veronica, cũng như nỗ lực reboot lại thương hiệu với hai phần Resident Evil 7 và Village. Chúng ta vẫn có thể hy vọng một ngày trùm cuối Trent xuất hiện, đồng thời tuyên bố tất cả đều là quân cờ mới trong kế hoạch của hắn, bao gồm cả nhân tố mới như mẹ Miranda, Ethan, Mia và Rose Winters thì sao nhỉ? Còn bây giờ thì hãy để lại cho một like, một subscribe cho video này, cũng như hẹn gặp lại các bạn vào 19h30 thứ Sáu. Chúng ta sẽ có một cốt truyện game cực xoắn não đấy.